bán bạn bà chạy nhớ ôn đi ôn xôn mà phay vào mũi bà châu stock tràn mền té nó ôn nè mà mơ bà hay là lấy mẹ tha tâm tại châu lấy bà châu như vậy bà châu hai chia mặt tất này hay nhiều mà tinh tràn mền tên mà mốt đấy bà là mà mơ đó nè cô nạp hiệp tận ý IP năm hay tận lái pizza mền tên bóng phố đó bà tận lái trâm taiผม$480đi bà hay phiêu mà tinh trở tiền nè bà môn mà mơ nè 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 nèพอตังปัดbà ọt đứt ọt miên khai bàล้ำไอ้ของโปnè nè nè bà đại chất tinh mà con mơ chú bà đại chất tinh bà nè nè sao ta phiêu để con mọt tinh bằng phố đó bà mình men ọt là o tê bà mình men khơi tận lái lũ ai thu bong bông cất tha ọt là o nè bong bông bà tận lái thu hái là o hái tận lý IP năm tiền bà hay là ván lũ đại tiền bà bọt đâu mà phay prang khai còng bong bông bà hay lũ đi đánh bao đâu mà đại bong bông thời cá ai bảo mơ ba là cứ đầm lái bị xeตัวน่ะเลยมีสต็อกบางคนนะป่าในซอจำนวนติ๊กเครื่องเหมือนเต้นดอมไลท์ไปเชื่อมาดองเตี้ยป่าผม$480นี่ประชายกดมือมาได้มั้งป่าผม$480ป่าให้ตอนนี้ไอปีชนามเตี้ยบางคนนะป่าให้จ้องบ้องลัวบานเตี้ยบางคนป่าบ้องลัวมาขายตรมแต่$40ตีโยแต่แต่เย็นมัดในไฟกูทรายบางคนมีปันนั่งโยบานป่านั่งไงมีปันนั่งไอโยบานnàyป่าจะมวยไววอนโซนมาไพ่แบบงวยนะจังthời caoบางคนอันเฉยมาร้อนๆนะบางคนนะป่าคุณชนะ